Em bỏ phao em lên với chị đi. Bỏ phao. Chị Hà cho em bỏ phao luôn. Ôi là chị mơ kìa. Thì có nó đổ một cái khu này nó còn lâm này từ đầu kia nắng rồi nắng á. Mình về là mình xịt cái phao này xong mình cầm về này. Xong mang về mai mất con chơi nè. Em thôi bọn trẻ chơi ở trong miền Nam anh ơi.